Trấn Thành không đi phong bì đám cưới Khánh Thi vì lý do này. MC Trấn Thành đã có những chia sẻ thú vị về tiền cát xê dẫn đám cưới Khánh Thi và câu chuyện tiền mừng khiến ai cũng cười bò. Trong đám cưới của Khánh Thi, Phan Hiển, Trấn Thành không chỉ là khách mời mà còn là MC dẫn dắt cho đám cưới của hai người bạn thân. Ông xã Harry Won chia sẻ anh rất sợ dẫn chương trình liên quan đến đám cưới vì mọi lời ăn tiếng nói của anh sẽ ảnh hưởng lớn đến tâm trạng của cô dâu chú rể cũng như khách mời. Nói thật với mọi người, Thành rất sợ dẫn đám cưới. Cái gì mình làm tốt thì người ta sẽ bảo là dĩ nhiên. Còn nếu mình làm không tốt thì trách nhiệm nặng lắm. Đặc biệt là những ngôi sao lớn, người ta đặt niềm tin ở mình thì lời nói của mình lại càng quan trọng hơn nữa. Trấn Thành cũng bật mí nguyên nhân khiến anh không thể từ chối lời mời của Khánh Thi. Cô dâu đã nhắn cho tôi đúng một câu thôi nhưng tôi không thể từ chối. Thi nói với tôi là không có ai quan sát, đồng hành và thấu hiểu vợ chồng em nhiều như anh. Từ những ngày đầu tiên tụi em đi diễn, trải qua bao sóng gió đến ngày hôm nay, anh vẫn luôn bên cạnh tụi em. Thưa quý vị, tôi không biết nói lời từ chối như thế nào vì đúng là tôi có chứng kiến. Nói tôi nhiều chuyện cũng được, nhưng đúng là tôi từng chứng kiến họ. Nam MC đình đám cũng dí dỏm tiết lộ giá cát xê dẫn chương trình đám cưới của Khánh Thi và Phan Hiển là con số 0. Thế nên, anh đã hỏi ý kiến người bạn của mình là nếu không trả cát xê thì có nên đi tiền mừng không? Nam MC nhận được câu trả lời ngắn gọn là, thôi tùy hỷ. Chính vì thế, anh quyết định không đi bao lì xì. Cũng trong tiệc cưới, Trấn Thành có khá nhiều ảnh chụp bên vợ chồng Ưng Hoàng Phúc và được các đồng nghiệp khác tét tên vào hình. Nam MC ghi điểm với ngoại hình gọn gàng, bảnh bao. Sau đó, trên fanpage 18 triệu người theo dõi. Ông xã Harry Won đăng ảnh selfie trông khá nhợt nhạt khiến độ bảnh bao như đã bị giảm đi một nửa. Thông thường mọi người đã lộng lẫy trong ảnh tự đăng và Su Kana trong ảnh bị tét, vậy mà Trấn Thành lại ngược lại khiến ai nấy cười bò.